Xin kính chào quý vị. 5 tháng đầu năm nay, tổng giá trị xuất khẩu cá ngừ của cả nước đạt hơn 462 triệu đô, tăng 59% so với cùng kỳ năm trước. Nhìn vào bức tranh xuất khẩu cá ngừ của Việt Nam trong 5 tháng đầu năm 2022 cho thấy sự phục hồi rõ nét sau Covid. Một là hoạt động thương mại kinh doanh trên thị trường cá ngừ toàn cầu đã trở nên đắt khách sau hơn 3 năm dịch bệnh. Hai là cuộc xung đột giữa Nga-Ukraine đã đẩy thế giới, trong đó có hai điểm nóng là Mỹ và châu Âu, vào nguy cơ một cuộc khủng hoảng lương thực. Giá thực phẩm đã tăng từ 20 đến 40% so với đầu năm, trong đó giá thịt gà tại Mỹ đã tăng lên mức kỷ lục và tăng gấp 3 lần so với trước. Nhiều nhà nhập khẩu đang suy nghĩ tới tương lai thay thế bằng sản phẩm protein cá ngừ lành mạnh và giá tốt hơn. Những lý do này đã thúc đẩy xuất khẩu cá ngừ của Việt Nam tăng mạnh trong 5 tháng đầu năm 2022, không chỉ ở những thị trường nhập khẩu hàng đầu. Tính đến hết tháng 5 năm 2022, tổng giá trị xuất khẩu cá ngừ của Việt Nam sang Mỹ đạt 251 triệu đô, tăng 102% so với cùng kỳ. Hiện sản phẩm loi thịt cá ngừ đông lạnh của Việt Nam đang giành thị phần lớn tại Mỹ. Theo thống kê của ITC, 4 tháng đầu năm 2022, Mỹ đã giảm nhập khẩu cá ngừ từ Thái Lan nhưng lại tăng nhập khẩu từ Việt Nam. Hiện giá cá ngừ nhập khẩu trung bình của Mỹ đã tăng lên mức 7,63 đến 7,65 đô một kg, tăng 1 đô một kg so với cùng kỳ năm 2021. Trong đó, giá trung bình nhập khẩu cá ngừ từ Việt Nam đang ở mức cao nhất vào cuối tháng 4 đạt 11 đô một kg, tăng 2,3%, 23 đô so với cùng kỳ năm trước. Đứng thứ hai sau Mỹ là thị trường EU. 5 tháng đầu năm nay, tổng giá trị xuất khẩu cá ngừ sang khối thị trường này đạt 67 triệu đô, tăng 9,4% so với cùng kỳ. Trong đó, giá trị xuất khẩu sang Đức tăng 3,4%, Hà Lan tăng 64%, Bỉ tăng 10%. Hiện nay, thị trường châu Âu vẫn ưa chuộng các sản phẩm cá ngừ tươi, đông lạnh. Phần lớn các sản phẩm nhập khẩu được đưa tới các chuỗi nhà hàng Nhật Bản và các nhà hàng châu Á khác. Ngoài ra, cá ngừ tươi, đông lạnh cũng là thực phẩm chính trong các chuỗi nhà hàng, khách sạn, cửa hàng bán lẻ, trường học. EU hiện đang là thị trường thu hút rất nhiều các nguồn cung có tên tuổi trên thế giới như Ecuador, Papua New Guinea, Philippines, Mauritius và Seychelles. Do đó, trong thời gian tới, cạnh tranh tại thị trường này sẽ ngày càng gia tăng. Cùng với Mỹ và EU, 5 tháng đầu năm 2022, xuất khẩu cá ngừ sang khối các nước CPTPP cũng tăng 46%, đạt 55 triệu đô. Đáng chú ý, hiện xuất khẩu sang cả 4 thị trường nhập khẩu lớn nhất trong khối này là Canada, Nhật Bản, Mexico và Chile đều tăng. So với cùng kỳ năm trước, thì xuất khẩu sang Canada đang tăng 72%, xuất khẩu sang Nhật Bản sau một thời gian sụt giảm cũng đã có dấu hiệu phục hồi, tăng 6% so với cùng kỳ, xuất khẩu sang Mexico tăng 35%, xuất khẩu sang Chile tăng 59%. Xin cảm ơn quý vị đã chú ý lắng nghe.